Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục dinh dưỡng trên website mạng y tế.vn. Những lưu ý trong chế độ ăn bổ sung của trẻ. Ăn bổ sung, hay ăn giảm được định nghĩa là cho trẻ ăn những thức ăn khác bổ sung cho sữa mẹ. Theo WHO, thời điểm bắt đầu cho trẻ ăn bổ sung là khi trẻ tròn 6 tháng tuổi, tức 180 ngày. 1. Ăn bổ sung là gì? Một số trường hợp, đặc biệt như trẻ không tăng cân bình thường, mặc dù vẫn được bú mẹ đầy đủ, hoặc trẻ được bú mẹ thường xuyên, nhưng vẫn tỏ ra đói ngay sau khi bú, chậm lên cân, đe dọa suy dinh dưỡng hoặc đã suy dinh dưỡng, hoặc mẹ có bệnh lý không cho con bú được, mà trẻ không chịu bú sữa công thức và chậm lên cân. Có thể cho trẻ ăn bổ sung từ giữa tháng thứ 4. Vì về sinh lý lúc này, trẻ đã đủ khả năng tiêu hóa các thành phần của bữa bột. Thức ăn bổ sung truyền thống ở Việt Nam thường là bột gạo hoặc cháo gạo nấu với thịt, trứng, rau, vân vân. Gần đây, một số có thể là sữa bột, với thành phần gần trùng với sữa mẹ, sữa công thức hoặc các loại bột ngũ cốc mặn ăn liền. Tuy nhiên, để đảm bảo đa dạng thực phẩm, nên cho trẻ ăn bổ sung bằng bột tự nấu, với các thực phẩm tươi như thịt, trứng, sữa, cá, rau quả, vân vân. Sự phát triển của trẻ sau 6 tháng tuổi trở đi phụ thuộc rất nhiều vào cách cho ăn bổ sung. Trên thực tế, tỷ lệ suy dinh dưỡng của trẻ 6 tháng đến 2 tuổi tăng nhanh nhất so với các độ tuổi khác, mà nguyên nhân chính là do thực hành cho trẻ ăn bổ sung chưa hợp lý. Đến tròn 6 tháng, năng lượng từ sữa mẹ chỉ cung cấp được khoảng 450 kcal mỗi ngày, trong khi nhu cầu của trẻ vào khoảng 700 kcal mỗi ngày. Vì thế, trẻ cần phải được ăn bổ sung để bù đắp năng lượng thiếu hụt. Và khi trẻ lớn dần, số bữa ăn bổ sung và lượng thức ăn trong mỗi bữa cũng cần tăng lên. Nếu không trẻ sẽ bị suy dinh dưỡng. Từ 6 đến 12 tháng, lượng vi chất, các vitamin A, D, sắt, kẽm, vân vân trong sữa mẹ đều giảm, nguồn dự trữ sắt không còn. Nếu chỉ bú sữa mẹ đơn thuần, trẻ sẽ bị thiếu các vi chất dinh dưỡng. Thực phẩm bổ sung sẽ cung cấp lượng vi chất thiếu hụt này, giúp trẻ phòng chống được các bệnh thiếu vitamin A và khô mắt, thiếu máu do thiếu sắt. 2. Thế nào là ăn bổ sung đúng cách? Ăn bổ sung đúng cách là bắt đầu cho ăn từ khi trẻ tròn 6 tháng tuổi. Tiếp tục cho trẻ bú sữa mẹ hàng ngày ít nhất 3 đến 4 lần. Ăn thêm đủ số bữa, từ 2 bữa tăng dần lên 3 đến 4 bữa khi gần 1 tuổi. Và bột hoặc cháo được nấu với đủ 4 nhóm thực phẩm sau. Nhóm cung cấp chất bột. Sử dụng gạo tẻ, gạo tám mới, không nên trộn lẫn gạo nếp, gây đọc khó ăn vì có gluten, ý dĩ, hạt sen, đậu xanh, vì dễ gây cảm giác ngán, khó ăn và khó tiêu. Với trẻ trên 1 tuổi, nên đa dạng thực đơn bổ sung như súp khoai tây, thịt bò xay, bún, phở, bánh đa, bánh mì nhúng sữa, vân vân, để trẻ hào hứng với bữa ăn, tránh gây biếng ăn do phải ăn mãi một món. Nhóm cung cấp chất đạm. Khi mới bắt đầu tập ăn bổ sung, nên dùng thịt nạc lợn, gà, lòng đỏ, trứng gà giàu đạm, béo, dễ tiêu. Tháng thứ 7 có thể cho ăn thịt bò, cá, tôm, cua, vân vân. Tháng thứ 8 trẻ cần ăn đa dạng hơn, không nên kiêng khem, chỉ cần đảm bảo vệ sinh thực phẩm. Trẻ trên 1 tuổi nên cho ăn trứng gà toàn phần, ăn hàng ngày nếu trẻ thích, vì là nguồn chất đạm động vật và chất béo ngon, bổ, rẻ, và vì đa số trẻ nhỏ không có vấn đề về cholesterol máu, trừ những bệnh lý về gen. Nhóm cung cấp chất béo. Dầu mỡ là nguồn cung cấp năng lượng, và là dung môi hấp thu các vitamin tan trong dầu, như vitamin A chống khô mắt, vitamin D chống còi xương, vân vân. Trẻ cần được ăn cả dầu thực vật và mỡ động vật, mỡ gà, mỡ lợn, vân vân, với tỷ lệ tốt nhất là tỷ lệ 1:1, khác với người trưởng thành là 2:1. Nên cho ăn đa dạng các loại dầu thực vật, đậu nành, mè, ô liu, vân vân. Riêng dầu gấc chỉ nên cho ăn 1 đến 2 lần mỗi tuần để tránh vàng da do thừa caroten. Nên dùng mỡ động vật như mỡ gà, mỡ lợn, dầu cá hồi, vân vân. Đặc biệt lưu ý bữa nào cũng phải cho ăn dầu hoặc mỡ, và phải đủ lượng. Khi bắt đầu ăn bổ sung, mỗi bữa cần cho 2,5 ml dầu hoặc mỡ.
8 tháng trở lên 5ml, gần 1 tuổi trở 7,5 đến 10ml mỗi bữa, theo nguyên tắc một bữa dầu, một bữa mỡ. Nhóm cung cấp chất xơ và vitamin. Rau xanh, củ và quả hầu như không cung cấp năng lượng. Không nên cho quá nhiều vào bột hoặc cháo, khiến đậm, độ năng lượng thấp. Bắt đầu ăn bổ sung nên cho 1 thìa, sau tăng lên 2 đến 3 thìa trên 1 là đủ. Nếu trẻ táo bón, có thể cho thêm, nhưng không quá nhiều. Với trẻ thừa cân, béo phì, cần tăng cường nhóm này để hạn chế năng lượng khẩu phần. Lưu ý, không nên dùng nhiều loại rau xanh, củ quả trong một bữa bột, khiến cho khối lượng bữa ăn quá lớn. 3. Để đảm bảo cho trẻ ăn bổ sung ngon miệng và hấp thu tốt, cần cho trẻ ăn các thức ăn mềm, đa dạng, dễ tiêu và chia thành các bữa nhỏ. Tránh những thức ăn thô, nguyên hạt khó tiêu, thấp năng lượng như gạo lứt, ngô, khoai môn, bột sắn, vân vân trong các bữa chính. Thay đổi các loại thức ăn và đổi món trong các bữa ăn hoặc các ngày, để ý chọn những loại thức ăn và những món trẻ thích. Trẻ ăn kém, chậm lên cân hay sau ốm hoặc bệnh, cần được bồi dưỡng bằng các thức ăn giàu dinh dưỡng, đặc biệt là đạm động vật. Sữa mẹ, sữa công thức, trong trường hợp không được bú mẹ, trứng, thịt, cá, vân vân, giúp trẻ nhanh hồi phục và bắt kịp đà phát triển. Cần cho trẻ uống đủ nước sạch, nước hoa quả tươi và ăn thêm hoa quả, để cung cấp đủ vitamin và chất xơ, đảm bảo quá trình tiêu hóa trong cơ thể được thuận lợi. 4. Các nguyên tắc chọn thực phẩm bổ sung cho trẻ. Giàu năng lượng, đạm, béo và vi chất như sắt, kẽm, canxi, vitamin A, D, C và folate có nhiều trong thức ăn nguồn động vật, hải sản, sữa, vân vân. Sạch và an toàn, không có vi khuẩn gây bệnh hoặc các sinh vật có hại khác, không có các hóa chất có hại hoặc chất độc. Không nên cho trẻ ăn thịt cóc, thịt cá nóc hay những thực phẩm có khả năng có độc chất như nấm không rõ nguồn gốc, không có xương hoặc các miếng cứng có thể gây tổn thương cho trẻ. Không quá nóng, cay, mặn, dễ ăn, trẻ thích. Dễ chuẩn bị từ các thực phẩm của gia đình, địa phương, giá hợp lý, dễ nấu. Cần lưu ý rửa và giữ sạch dụng cụ làm bếp và bát đĩa khi chuẩn bị thức ăn, bảo quản tốt thức ăn. Tránh dùng những bữa phụ có quá nhiều đường, làm hỏng răng và có giá trị dinh dưỡng thấp, như nước có gas, kẹo kem, vân vân, dễ gây các bệnh rối loạn chuyển hóa sau này. 5. Những sai lầm các bà mẹ hay mắc trong chế độ ăn của trẻ biếng ăn. Không tăng số bữa ăn cho trẻ, mặc dù mỗi bữa trẻ chỉ ăn rất ít hoặc bỏ ăn. Nấu loãng hơn bình thường, ít đạm, dầu mỡ, khiến cho trẻ đã ăn ít hơn về lượng, lại bị thiệt thòi về chất. Không cho quá ít dầu mỡ vào bột cháo, gây thiếu năng lượng. Kiêng không cho ăn cá, tôm, cua vì sợ trẻ tiêu chảy, hoặc khi trẻ bị ho, tiêu chảy. Chỉ trong những trường hợp dị ứng với cá, tôm, cua, gây tiêu chảy ở một số cơ địa dị ứng đồ tanh, tỷ lệ rất thấp. Tiến sĩ, bác sĩ Phan Bích Nga. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.